Lúc nãy bình chị Thiên đem vô làm cho nó cay. Nhưng bình chị Thiên là dân ăn cay. Nhận mỗi 30.000 nha. Dạ. Bình thường đã 20 rồi. Ăn yêu cầu rồi chứ không muốn ăn gì ăn hả? Dạng 20 là 20. Thấy nó ăn không? Thấy nó ăn không? Thấy nó ăn không? Ăn không? Đợi tí xíu nha. Dạ. Ăn mì heo quay không? Hay là ăn bánh mì khác không hả? Bánh mì heo quay này là ghiền đấy. Thấy thịt thịt nha. Thịt nạc này. Cái gốc. Không ăn mỡ được đâu. Gốc trong là thịt nạc. Rang nạc là mình ghiền luôn hả? Hả? Đưa chứ ăn thử ổ nó ngon không? Chị mới ăn lần đầu đây hả? Ăn lần này là thứ hai rồi. Nhưng mà mua heo quay trên đây. Lấy là họ kêu lấy cái đạn. Mình kêu lấy đạn nào. Dạ bữa nó có xá xíu rồi ăn xá xíu khỏi sợ mỡ. Xá xíu là nạc không à? Qua lễ làm. Bữa chủ nhật lên mua miếng heo quay đó, 2 kg. Theo đường này bác gọi nạc không à chứ không phải được trước đâu mà.